Châu Á đang dậy sóng và châu Á đang nóng. Có những vết thương chưa bao giờ lành, cũng có những vết thương mới. Tại sao châu Á lại đang dậy sóng như vậy? Và chúng ta phải cảm thấy may mắn như thế nào khi chúng ta đang ngồi tại Việt Nam? Hãy cùng điểm qua những điểm nóng tại châu Á. Đầu tiên là Kashmir. Kashmir là nơi chỉ cần một viên đạn đi lạc cũng có thể làm cả thế giới mất ngủ. Và bạn biết rằng khu vực này là biên giới giữa nước nào và nước nào hay không? Chỗ này đẹp thì đẹp, núi non trùng điệp, hồ nước xanh biếc, nhưng lại là một vùng đất tranh chấp dữ dội bậc nhất của hành tinh. Ấn Độ và Pakistan đã chiến đấu với nhau vì nó ngay từ khi chia cắt vào năm 1947. Và đến nay thì vẫn chưa bên nào chịu nhường bên nào. Năm 2025, căng thẳng lại leo thang. Cả hai bên đã dùng UAV, nã pháo qua lại, lính gác biên giới luôn trong tư thế đặt tay trên cò súng. Người dân thì ngày càng khổ, mùa màng bị bỏ hoang, trường học đóng cửa, trẻ con lớn lên cùng tiếng nổ thay vì tiếng chim hót. Điều nguy hiểm nhất là cả Ấn Độ lẫn Pakistan đều sở hữu vũ khí hạt nhân. Một tính toán sai lầm, một sự nóng giận nhất thời cũng có thể biến Kashmir thành một thảm họa toàn cầu. Ấn Độ, Pakistan, đó là một trong những điểm nhấn tại châu Á. Đó là khu vực Nam Á, còn ở Đông Nam Á cũng có hai quốc gia láng giềng, cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt. Đó là Thái Lan và Campuchia. Thái Lan và Campuchia đã tranh cãi nhau quanh ngôi đền Preah Vihear, báu vật của đế chế Khmer xưa. Tòa quốc tế đã xử ngôi đền này thuộc Campuchia, nhưng vùng đất quanh đền thì không rõ ràng, thành ra cứ vài năm súng lại nổ. Năm 2025, những trận pháo kích, đấu súng đã khiến dân thường phải chạy loạn. Từ câu chuyện này thì thậm chí nó còn dẫn đến xung đột trên biên giới dài hơn và việc nữ thủ tướng Thái Lan mất chức. Người Campuchia thì luôn coi ngôi đền này là linh hồn dân tộc. Thực chất, đền Preah Vihear chỉ là cái cớ. Sâu xa hơn là lòng tự tôn quốc gia và câu chuyện chính trị của hai đất nước này. Mỗi khi chính phủ yếu thế trong nước, họ lại dùng ngôi đền để khơi dậy tinh thần dân tộc. Nhưng châu Á ngày nay còn phức tạp hơn, không chỉ về mâu thuẫn giữa những quốc gia mà còn vì chính những vấn đề nội tại, cơn bão trong lòng của từng quốc gia. Hãy tới với Nepal. Nepal vốn là một đất nước không có gì rộng lớn, dân số khoảng hơn 30 triệu người, kẹp giữa hai gã khổng lồ là Trung Quốc và Ấn Độ. Từ lâu chính trị Nepal đã rối rắm, hết đảo chính rồi lại thay đổi hiến pháp, những đảng phái chia rẽ, chính phủ lên xuống như đi chợ. Người dân vốn đã mệt mỏi với nạn tham nhũng, thất nghiệp và đời sống khó khăn. Nhưng ngòi nổ thực sự lại đến từ một quyết định tưởng như nhỏ, đó là cấm mạng xã hội. Lãnh đạo Nepal cho rằng mạng xã hội gây bất ổn và lan truyền tin giả nên họ đã chặn. Nhưng thay vì dập tắt tiếng nói, họ lại chọc giận chính thế hệ Gen Z, thế hệ gắn liền với điện thoại thông minh. Đối với thế hệ này, mạng xã hội không chỉ là chỗ xem video mà còn là không gian để họ thể hiện, giao tiếp và chứng tỏ sự tồn tại của mình. Chặn mạng xã hội đối với lớp này chẳng khác nào cướp đi tiếng nói và hơi thở. Khi lệnh cấm ban hành, hàng chục ngàn thanh niên Nepal, đặc biệt ở thủ đô Kathmandu đã xuống đường. Họ mang theo biểu ngữ, hô vang khẩu hiệu. Nhưng không chỉ dừng lại ở đó, phong trào đã bùng phát thành bạo lực. Nhiều nơi đã bị đốt phá. Câu chuyện Nepal trở thành minh chứng sống động cho sức mạnh của Gen Z trong thời đại số. Nhưng đồng thời nó cũng là bài học cho nhiều quốc gia khác. Ở Đông Nam Á chúng ta có Indonesia. Indonesia thì những người trẻ cũng xuống đường. Trong lịch sử, Indonesia từng có năm 1998 lịch sử khi sinh viên xuống đường góp phần lật đổ Suharto. Hơn 2 thập kỷ sau, kịch bản dường như đang lặp lại. Sinh viên và những người trẻ ở Jakarta cũng như nhiều thành phố khác phản đối bất công xã hội, chi tiêu thiếu minh bạch. Cảnh sát đã phải bắn hơi cay, có người chết, hàng chục người bị thương, nhưng khí thế không giảm. Giới trẻ Indonesia vẫn muốn khẳng định họ là lực lượng có thể thay đổi cả một chế độ. Câu hỏi đặt ra, liệu đất nước 270 triệu dân này có bước vào một giai đoạn chuyển mình mới như năm 1998? Đây là một quốc gia trẻ. Trong tổng số dân số gần 280 triệu người, có tới khoảng 50% là dưới 30 tuổi. Sinh viên và thanh niên chính là lực lượng đông đảo nhất. Họ lại tập trung ở những thành phố lớn, nơi có truyền thông, mạng xã hội và dễ tạo hiệu ứng lan tỏa. Đặc biệt, sinh viên Indonesia luôn có truyền thống chính trị. Khác với nhiều nước nơi sinh viên chỉ lo học, ở Indonesia, sinh viên từ lâu đã tham gia trực tiếp vào phong trào xã hội. Trong lịch sử, chính phong trào sinh viên từng góp phần giành độc lập từ Hà Lan, rồi lật đổ Sukarno vào năm 1966, sau đó là Suharto vào năm 1998. Nói cách khác, ở Indonesia, sinh viên được mạng xã hội coi là những người cầm đuốc cách mạng. Và đừng quên, châu Á vẫn còn Bangladesh đang mắc kẹt trong vòng xoáy dân số và cả những phong trào xuống đường. Hơn 170 triệu người chen chúc trên một lãnh thổ nhỏ, kinh tế lại thiếu bền vững, giá cả tăng, thất nghiệp lan rộng, tham nhũng phổ biến. Khi đời sống hàng ngày không chịu nổi, người dân đã đổ ra đường, đặc biệt là giới trẻ. Mỗi năm có hàng triệu người bước vào độ tuổi lao động, nhưng kinh tế lại không đủ mạnh để lực lượng này có chỗ mà làm.
Điều này tạo ra một thế hệ Gen Z bất mãn ở Bangladesh, học nhiều, biết nhiều, kết nối với thế giới qua mạng Internet, nhưng lại bị kẹt trong một nền kinh tế nghèo, không cho cơ hội vươn lên. Thế nên khi biểu tình nổ ra, chính họ là những người đầu tiên xuống đường. Bangladesh giống như một quả bom nổ chậm, khi dân số trẻ chiếm đa số, nếu họ có việc làm và hy vọng, họ sẽ trở thành lực lượng vàng giúp đất nước bứt phá. Nhưng nếu họ bị bỏ mặc, họ sẽ trở thành lực lượng nổi loạn có thể làm rung chuyển cả hệ thống. Và Bangladesh thuộc về vế thứ hai. Người trẻ cảm thấy mình bị phản bội, bị mắc kẹt trong một xã hội không có cơ hội. Biểu tình và bất ổn chính là hệ quả tất yếu của áp lực ấy. Đừng quên rằng châu Á vẫn còn rất nhiều những xung đột cũ. Myanmar, quốc gia trên bờ tan vỡ. Họ là ví dụ điển hình cho một đất nước bị nội chiến xé nát. Sau đảo chính năm 2021, quân đội nắm quyền nhưng ngày càng yếu. Nhiều bang rơi vào tay các nhóm vũ trang dân tộc. Các nhóm như quân đội quốc gia Karen vừa hợp tác vừa chống đối, khiến đất nước rối ren như bàn cờ. Người dân thì lầm than, hàng triệu người trở thành dân tị nạn, làng mạc bị bỏ hoang. Nhiều người lo ngại Myanmar có thể vỡ thành nhiều mảnh, không còn là một quốc gia thống nhất. Và ở châu Á cũng còn có Trung Đông. Đây là nơi đã có mùi thuốc súng từ mấy chục năm nay. Đó là câu chuyện giữa Israel và Palestine. Từ năm 48 cho đến giờ, tức là khoảng 80 năm, mọi thứ vẫn chưa yên. Gaza, bờ Tây, giống như một vết thương mưng mủ, đụng vào là chảy máu. Cuộc chiến Gaza đã khiến hàng chục nghìn người chết, nhiều thành phố biến thành đống gạch vụn. Ngay cả khi có lệnh ngừng bắn, chẳng ai tin nó sẽ kéo dài. Rồi còn Yemen nữa. Ở đó phe Houthi vừa đánh chính phủ, vừa bắn tên lửa, thả drone ra Biển Đỏ, thậm chí là sang cả Israel. Ngoài ra, còn có mâu thuẫn giữa Iran và Ả Rập Xê Út, rồi Iran và Israel, rồi mâu thuẫn giữa hai dòng Hồi giáo Sunni và Shia. Một tôn giáo nhưng lại có quá nhiều sự đối nghịch. Họ đều muốn tranh giành ảnh hưởng ở Trung Đông. Trung Đông vì thế mà lúc nào cũng căng như dây đàn. Trở lại Nam Á, chúng ta đã nhắc đến câu chuyện giữa Ấn Độ và Pakistan vì Kashmir. Nhưng đừng quên, Ấn Độ còn có một đối thủ khác, đó là Trung Quốc. Trên dãy Himalaya, đường biên giới giữa hai nước dài hơn 3.000 km và vẫn chưa được phân định rõ ràng. Từng có những cuộc đụng độ mà hai bên đã đánh nhau bằng tay bo, dùng gậy, đá tảng giữa cái lạnh âm hàng chục độ C. Hậu quả là đã có người thiệt mạng. Đến nay, tình hình vẫn âm ỉ. Họ không bắn nhau bằng súng, nhưng chạm mặt là có thể dẫn đến xô xát. Và hãy nhìn sang Afghanistan. Afghanistan thì khỏi nói, cả nghìn năm nay là nơi mà bất kỳ ai bước chân vào cũng thua. Từ thời Liên Xô đã mắc kẹt ở đây, rồi cho đến gần đây là Mỹ, không ai kiểm soát nổi lâu dài Afghanistan. Giờ thì Taliban đã trở lại nắm quyền, nhưng đất nước này cũng không có yên. Kinh tế thì khủng hoảng, phụ nữ thì bị hạn chế quyền, trẻ con thì đói ăn. Ở Đông Á và Đông Bắc Á cũng có hai khu vực rất phức tạp, đó là Triều Tiên và Đài Loan. Triều Tiên năm nào cũng thử tên lửa, có khi bay qua cả Nhật Bản. Họ công khai tuyên bố có vũ khí hạt nhân, khiến Hàn Quốc, Nhật và Mỹ phải tập trận liên miên. Tình trạng không chiến tranh cũng không hòa bình, cứ thế mà kéo dài, giống như ngồi trên một quả bom mà chưa rút chốt. Đài Loan lại là một điểm nóng khác. Quân đội Trung Quốc nhiều lần tập trận mô phỏng phong tỏa đổ bộ, còn Đài Loan tập trận để phòng ngự. Nguy cơ tính toán sai lầm ở đây là cực lớn, chỉ một cú nhấn nhầm cũng có thể châm ngòi cho khủng hoảng toàn châu lục. Châu Á của chúng ta tưởng yên bình nhưng hóa ra lại đang dậy sóng. Nhưng vì sao châu Á lại dậy sóng? Bởi vì châu Á là một châu lục có lịch sử phức tạp. Lịch sử đã để lại vô số những vết thương, từ Kashmir, Palestine đến Previa. Những chỗ ngàn năm giải quyết có lẽ là cũng không xong. Thứ hai, châu Á là nơi có những tôn giáo lớn, tôn giáo và văn hóa thì lại khác biệt sâu sắc. Từ ngay trong một tôn giáo như là Sunni và Shia của đạo Hồi tại Trung Đông cho đến những xung đột giữa Ấn Độ và Hồi giáo ở Nam Á. Ở đâu có nhiều người trẻ, ở đó có động lực, nhưng ở đó cũng có năng lượng và đôi khi là thừa sự phức tạp. Dân số trẻ châu Á quá đông, tạo ra áp lực về việc làm và kinh tế. Nếu không có cơ hội, giới trẻ sẽ xuống đường. Nepal, Indonesia và Bangladesh là ví dụ rõ ràng. Vậy có bao giờ bạn biết tại sao Gen Z lại trở thành động lực chính cho những vấn đề nội tại ở một số quốc gia châu Á như là Nepal, Indonesia và Bangladesh, thậm chí ở trong cả những nhóm đối lập tại Myanmar? Đây là thế hệ sinh từ cuối thập niên 1990 đến đầu thập niên 2000, hiện đang ở độ tuổi từ quãng 15 cho đến 30, tức là lực lượng thanh niên rất đông đảo. Gen Z khác thế hệ cha anh ở chỗ, họ lớn lên cùng Internet, sức mạnh truyền thông trong tay Gen Z là quá lớn và họ rất ít kiên nhẫn. Họ có sức mạnh của số đông. Châu Á hiện có hơn 1,3 tỷ người trong độ tuổi từ quãng 15 cho đến 29, chiếm gần 30% dân số khu vực. Đây là thế hệ vàng, vừa đông vừa trẻ, và một khi họ cùng nhau lên tiếng, bất kỳ chính phủ nào cũng phải chú ý. Cuối cùng thì Gen Z, họ coi toàn cầu hóa là điều hiển nhiên. Toàn cầu hóa ở đây nghĩa là gì? Họ không tự giam mình trong ranh giới của một quốc gia, mà ở nước này thì họ vẫn tự so sánh đời sống của mình với Singapore, Nhật Bản hay là Mỹ.
Họ nhìn thấy sự khác biệt và mong muốn có điều kiện sống tương tự trong khi không phải cái gì cũng giống nhau. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.